Chúng ta cần phục vụ Chúa trong lĩnh vực truyền thông. Chúng ta cần có những con người phục vụ Chúa trong lĩnh vực giải trí. Chúng ta cần những con người phục vụ Chúa trong lĩnh vực giáo dục. Chúng ta cần những con người phục vụ Chúa trong lĩnh vực kinh doanh. Chúng ta cần những con người phục vụ Chúa trong tất cả các lĩnh vực khác nhau của xã hội. Xã hội đang bị ảnh hưởng bởi 7 lĩnh vực khác nhau. Và chúng ta cần phục vụ Chúa trong tất cả các lĩnh vực đấy. Các dân tộc sẽ đến nơi sự sáng ngươi. Hả? Các dân tộc đến nơi sự sáng con đó Chúa. Con là người nô lệ mà. Quay trở về với người đọc Nguyên Thủy nhé. Con là nô lệ mà. Con là bố con làm nô lệ. Con là trâu là chó bị người ta đánh đập, bị người ta coi mạng sống mình không ra gì. Mà Ngài lại bảo các dân tộc sẽ đến nơi sự sáng của con. Có nghĩa là các dân tộc sẽ đến nơi để hưởng sự sáng của con. Thế là như thế nào con không hiểu. Đó là hành động của đức tin. Cho nên ngày hôm nay chúng ta sẽ đi vào từng phần một, từng khoản một trong Ê-sai 60. Chào mừng anh chị em, tôi tên là Lê Mạnh Cường. Chào mừng anh chị em đến với loạt bài học Kinh Thánh hàng tuần của chúng ta cùng với nhau. Trước khi đến Ê-sai 60 thì tôi ôn lại một chút trong các bài học trước ở trong các Ê-sai 59. Trong các Ê-sai 59 thì tôi có đề cập tới rằng là đây là một Ê-sai rất đặc biệt. Bởi vì sao vậy? Trong từ chương số 40 đến chương số 66 thì Ê-sai 59 dường như là một chương ở giữa. Bởi Ê-sai 59 nói trực tiếp về việc những gì mà người dân Israel cần phải thay đổi ở bên trong mình. Câu hỏi đầu tiên ở trong Ê-sai 59 thì chúng ta có đề cập tới việc là người dân Israel họ cầu hỏi Chúa rằng: Chúa ơi, tại sao Ngài không nghe lời cầu nguyện của con? Chúa ơi, liệu ông trời có mắt hay không? Và chúng ta đặt câu hỏi lý do tại sao mà Đức Chúa Trời không trả lời lời cầu nguyện của họ và giải pháp mà Chúa cho họ là gì. Ok, cho nên chính vì thế ngày hôm nay chúng ta sẽ đề cập tới Ê-sai 60. Ê-sai 60 là một chương cực kỳ đặc biệt. Nhưng mà trước khi nói đến Ê-sai 60 thì chúng ta lại cần phải quay trở lại rằng là chúng ta cần phải biết, khi chúng ta đọc Kinh Thánh thì chúng ta biết rằng Kinh Thánh nguyên thủy được viết cho ai. Và hãy áp dụng những cái phương pháp, những cái bài học rút ra được đấy cho những người nguyên thủy trước cái đã. Rồi sau đó mình phải áp dụng cho chính mình thì nó sẽ trở nên chuẩn xác nhất. Vậy thì câu Ê-sai 6, những cái điều mà chúng ta chuẩn bị đọc đây ấy, thì nguyên thủy ấy là được viết cho người Israel lúc bây giờ họ đang ở tại Babylon. Họ đang cuối thời kỳ lưu đày ở tại Babylon. Cho nên nếu như một người cuối thời kỳ lưu đày thì ở tại Babylon ấy, thì anh chị em biết họ làm nghề gì không? Họ làm nô lệ. Và nô lệ bao nhiêu đời? Họ làm nô lệ 4 đời. Có nghĩa là họ sanh ra trong một gia đình nô lệ. Nếu như một người làm nô lệ 70 năm rồi, có nghĩa là họ làm nô lệ truyền thống rồi. Có nghĩa là họ sanh ra trong một gia đình nô lệ. Bố họ làm nô lệ, ông họ làm nô lệ, cụ họ làm nô lệ. Và có lẽ họ bị coi như trâu như chó trong một khoảng thời gian rất dài. Nên họ hoàn toàn bị không có chút hy vọng nào trong cuộc sống của họ nếu như họ sinh ra trong một gia đình nô lệ. Đó chính xác là điều mà chúng ta sẽ muốn nhìn vào. Khi bắt đầu trong Ê-sai 60 chúng ta sẽ đề cập đến Ê-sai 60 nói như thế này. Thì đây là một Ê-sai khá là quen thuộc với rất là nhiều người. Nhưng mà bắt đầu thế này. Câu đầu tiên của Ê-sai 60 nói: hãy dấy lên và sáng lòe ra. Hãy gì nhỉ? Hãy dấy lên và sáng lòe ra. Hỏi anh chị em, nếu như đây là một câu mà Chúa gọi thì Chúa gọi ai là người dấy lên? Chúa gọi ai dấy lên? Có phải Chúa đang gọi một người đứng để dấy lên không? Dấy lên nó là chữ trỗi dậy. Có phải Chúa đang gọi một người đứng trỗi dậy không? Hay Chúa phải gọi một ai đó trỗi dậy? Có bao giờ tôi đang đứng và bạn bảo tôi là hãy trỗi dậy không? Không. Nhưng mà cái chữ trỗi dậy ở đây, cái chữ dấy lên ở tại đây ấy, có lẽ đang gọi một người ở một cái tư thế khác. Họ có khả năng ở tư thế ngồi, họ có khả năng ở tư thế nằm, họ có khả năng ở tư thế ủ rũ. Khi mà chúng ta gọi một ai đó nói rằng là thôi hãy trỗi dậy đi, hãy vượt qua đi, hãy vượt qua chính mình đi, thì ý chúng ta muốn nói với con người đấy rằng là hãy vượt qua cái hoàn cảnh của chính mình đi. Thì ở trong câu số 60 này bắt đầu ở cái câu chữ hãy dấy lên và sáng lòe ra. Tại sao? Tại vì có ai đó đang ở một tư thế khác, chứ không phải ở tư thế dấy lên. Tôi tưởng tượng thế này. Tôi tưởng tượng rằng nếu như tôi mà là người Israel lúc đầu tiên khi nghe cái phân đoạn Kinh Thánh này, khi đọc cái phân đoạn Kinh Thánh này, và tôi tưởng tượng rằng Chúa bảo tôi rằng: Cường ơi,
hãy dấy lên và sáng lòe ra. Thì có lẽ lúc bây giờ tôi đang ngồi ở một tư thế cực kỳ ủ rũ. Bởi vì sao vậy? Bởi vì tôi là một người nô lệ. Tôi là con của một người nô lệ. Ông tôi là một người nô lệ. Nhà tôi là một người nô lệ truyền thống. Tôi không có một sự hy vọng nào cho cuộc đời của mình cả. Nếu như là một người nô lệ, họ không có một sự hy vọng cho cuộc đời của mình. Hãy nhớ, khi mà tôi sanh con gái của tôi ra, thì tôi nhìn cái đứa bé nhỏ nhỏ ở trên tay đấy. Tôi nhìn vào hoàn cảnh của vợ chồng mình, tôi nhìn vào cuộc sống của vợ chồng mình, và tôi nhìn cái đứa bé này, tôi nói rằng là Chúa chúc phước cho con được sanh ra trong một thời điểm cực kỳ tuyệt vời. Con có một tương lai rất tuyệt vời. Khi mà tôi nhớ năm 2016 vừa rồi, khi mà tôi bế đứa con trai của tôi ở trên tay, khi tôi bế đứa con trai của tôi ở trên tay và tôi nhìn vào nó, tôi bảo là Chúa chúc phước cho con được sanh ra trong một khởi điểm tuyệt vời. Chúa sẽ dùng con làm nhiều điều vĩ đại cho Chúa. Cuộc đời của bố sẽ là sàn của cuộc đời của con. Con sẽ xây trên cái trần mà bố đã xây được. Trần của bố sẽ là sàn của con. Tôi nhìn vào con trai của tôi và tôi nhìn thấy rất nhiều sự hy vọng. Tôi nhìn vào con gái của tôi nhìn thấy rất nhiều sự hy vọng. Chúng tôi cầu nguyện và chúc phước cho con trai của mình, chúc phước cho con gái của mình với bao nhiêu những sự hy vọng, với bao nhiêu sự vui mừng, vui vẻ trong cuộc sống của cuộc đời. Tôi chúc phước cho chúng nó và tôi nói rằng cuộc đời của bố đi được một hành trình, nhưng cuộc đời của con sẽ nối tiếp hành trình của cuộc đời của bố. Nhưng anh chị em, nhưng lại quay trở lại với câu chuyện của người dân Israel khi đầu tiên nguyên thủy họ đọc cái câu này. Có lẽ người cha Israel khi sanh đứa con trai của mình ra, họ nhìn với đứa con trai của mình, họ nói ôi thôi rồi, cuộc đời của bố làm trâu là chó, cuộc đời của ông làm trâu là chó, cuộc đời của cụ làm trâu là chó, lại sanh ra thêm một đứa con trai, nó cũng sẽ bị người ta đối xử như trâu như chó. Nếu như sanh ra thêm một đứa con gái, ôi thôi rồi, con ơi, tội nghiệp con quá, con lại phải sanh ra trên đời này. Bởi vì con sẽ lại nối tiếp theo các chị con, sẽ làm đồ chơi cho nhà người ta. Đó chính xác là hoàn cảnh mà họ đang phải trải qua. Họ đang sống ở trong một hoàn cảnh cực kỳ u ám. Họ đang sống ở trong một hoàn cảnh cực kỳ tuyệt vọng. Và Chúa chỉ những con người đó ở trong cái hoàn cảnh u ám, ở trong cái hoàn cảnh tuyệt vọng đấy. Chúa bảo hãy dấy lên và sáng lòe ra. Câu kế tiếp này. Vì sự sáng con đã đến, vì sự sáng con đã đến và vinh quang Đức Giê-hô-va đã mọc lên trên con. Thì tôi tưởng tượng cái người mà được nhận cái câu này ấy, họ bảo hả? Ngài bảo con dấy lên à? Ngài bảo con sáng lòe ra à? Nhưng mà Chúa ơi, xung quanh con nó u ám, nó tối tăm, nó tuyệt vọng lắm Chúa ơi. Bởi vì chính xác cái câu kế tiếp nói như cái này. Câu kế tiếp nói rằng này sự tối tăm vây phủ đất, sự u ám bao bọc các dân. Hả? Đúng rồi Chúa, xung quanh con nó tối tăm vô cùng, nó u ám vô cùng. Sự tối tăm này nó bao phủ cả đất này, nó không phải chỉ bao phủ một mình con, nó bao phủ cả cái đất này. Nó bao phủ tất cả các dân tộc, tất cả xung quanh chúng con đều là sự tối tăm hết. Nhưng mà ở tại trong cái lúc sự tối tăm đó, Chúa nói rằng hãy dấy lên và sáng lòe ra. Vì sự sáng ai? Vì sự sáng ai? Vì sự sáng ai? Vì sự sáng con đã đến. Và vinh quang Đức Giê-hô-va đã mọc lên trên ai? Đã mọc lên trên con. Ở đây là số ít. Ở đây là số ít. Tôi khay cái tên của tôi vào ở trong cái phân đoạn này, thì tôi cảm thấy Chúa đã bảo cái này. Hãy dấy lên và sáng lòe ra. Vì sự sáng cường đã đến. Và vinh quang Đức Giê-hô-va đã mọc lên trên cường. Tôi mới nghĩ về hoàn cảnh của người dân Israel lúc đầu tiên khi họ đọc cái phân đoạn này. Tôi mới tưởng tượng đến họ và tôi nói, sự tối tăm xung quanh họ là tối lắm. Sự u ám xung quanh họ là u ám vô cùng. Mà lịch sử chứng minh rằng họ đọc những lời này và họ tin rằng lời của Chúa là có thật. Và họ đã dấy lên, họ đã sáng lòe ra. Lịch sử chứng minh dân Israel trở thành một dân tộc thượng đẳng, trở thành một dân tộc đem đến sự ảnh hưởng lớn nhất trong thời đại của chúng ta. Điều gì khiến cho dân Israel từ một dân tộc nô lệ trở thành một dân tộc đem đến sự ảnh hưởng trên toàn thế giới như ngày hôm nay?
Đó là bởi vì có những con người nắm lấy lời hứa của Chúa. Họ nhìn xung quanh họ toàn những sự tối tăm, toàn những sự tuyệt vọng. Nhưng họ nói, Chúa ơi, nếu như Ngài nói con hãy dấy lên, Ngài nói con hãy sáng lòe ra. Và sự sáng của Chúa đã mọc lên trên con. Khi con nắm lấy lời này, con tin lấy lời này, và con bước đi theo lời này. Những gì con nhìn thấy xung quanh chúng con là sự tối, nhưng Ngài bảo con phải dấy lên sự sáng. Con sẽ tiếp nhận sự sáng của Ngài mà dấy lên. Anh chị em, tôi nghĩ nếu như người Israel đau khổ như thế mà họ còn tin được vào những lời mà chúng ta đang đọc đây, thì thật là hổ thẹn cho tôi nếu như tôi không tin vào lời mà Chúa nói cho mình. Hãy dấy lên và sáng lòe ra. Anh chị em, cái chữ hãy dấy lên và sáng lòe ra này, đó là một hành động của đức tin. Nó là một hành động của đức tin. Nó là một hành động của đức tin. Bởi vì sao vậy? Bởi vì thực tế nó không sáng, thực tế nó rất tối tăm. Nhưng Chúa lại gọi hãy sáng lòe ra. Có nhiều khi chúng ta đặt câu hỏi, chúng ta bảo tôi đợi ai đó dấy lên, tôi đợi ai đó sáng lòe ra thì tôi sẽ sáng theo. Anh chị em sẽ luôn luôn có phần thưởng cho người có đức tin. Chúa gọi chúng ta hãy hành động bởi đức tin và dấy lên. Vì lời hứa của Chúa nói cái này: nếu như ngươi dấy lên, nếu như ngươi sáng lòe ra, câu số 3, các dân tộc sẽ đến nơi sự sáng ngươi. Hả? Các dân tộc đến nơi sự sáng con đó Chúa? Con là người nô lệ mà. Quay trở về với người đọc Nguyên Thủy nhé. Con là nô lệ mà. Con là bố con làm nô lệ, con là trâu là chó, bị người ta đánh đập, bị người ta coi mạng sống mình không ra gì, mà Ngài lại bảo các dân tộc sẽ đến nơi sự sáng của con, có nghĩa là các dân tộc sẽ đến nơi để hưởng sự sáng của con. Thế là như thế nào con không hiểu. Đó là hành động của đức tin. Ngày hôm nay các dân tộc đến nơi sự sáng của Israel. Mọi người đều nhìn vào Israel để học theo. Thậm chí chúng ta ngày hôm nay đọc Kinh Thánh này, sự cứu rỗi ra từ người Israel, và đọc cuốn Kinh Thánh này ra từ Israel. Và hầu hết thế giới đều bị ảnh hưởng bởi người Israel. Thậm chí đến ngày hôm nay, đến cái việc kinh doanh khởi nghiệp, chúng ta cũng muốn học từ người Israel. Mọi dân tộc đang thực sự đến nơi sự sáng của người Israel. Và không chỉ thế mà thôi. Trong này nói, các vua sẽ đến nơi sự chiếu sáng người. Các vua sẽ đến nơi sự chói sáng đã mọc lên trên người. Và chúng ta đều nhìn thấy. Thậm chí vừa rồi khi mà tôi đọc về lịch sử phát triển của nền kinh tế Singapore, thì tôi nhìn thấy nền kinh tế Singapore được cố vấn bởi những nhà cố vấn chiến lược Israel, Do Thái. Rồi vừa rồi khi chúng ta nghe đến cái cuốn sách Quốc gia khởi nghiệp, chúng ta thấy Việt Nam nói về sẽ trở thành một quốc gia khởi nghiệp. Cái quốc gia khởi nghiệp đấy đến từ ai? Đến từ Do Thái, đến từ Israel. Và ngày hôm nay mọi người đang chạy đến với sự sáng của người Israel sau rất nhiều năm trôi qua. Bài học này có nghĩa là gì? Anh chị em, cái chữ hãy dấy lên và sáng lòe ra ngày hôm nay chúng ta đang học, đó là một sự kêu gọi hành động bởi đức tin. Bạn có thể ngồi đó và nói: ôi Chúa ơi, con là một kẻ bất tài. Ôi Chúa ơi, con chả biết con làm được việc gì trên đời này. Ôi Chúa ơi, con không biết rằng là Ngài gọi con trong lĩnh vực gì. Thì lời kêu gọi của tôi dành cho bạn đó là, dù rằng bạn làm gì đi chăng nữa, lời của Chúa nói, dầu ăn, dầu uống, dầu làm điều chi bất kỳ, hãy vì sự vinh hiển của Chúa mà làm. Hãy coi những gì mà chúng ta đang làm như là một bước đi trong sự kêu gọi của Chúa, một sự hành động bởi đức tin mà làm vì sự vinh hiển của Chúa. Buổi sáng ngày hôm nay tôi có nói chuyện với một bạn. Bạn ấy nói: anh Cường ơi, em cảm thấy Chúa kêu gọi em rất rõ ràng là em cần phải phục vụ Chúa trong lĩnh vực làm kinh doanh. Và em cảm thấy có nhiều lời tiên tri kêu gọi cho em rằng em cần phải phục vụ Chúa lĩnh vực làm kinh doanh. Làm kinh doanh là nơi mà em sẽ phục vụ Chúa. Nhưng mà anh Cường ơi, em không biết cần phải bắt đầu từ đâu. Buổi sáng ngày hôm nay tôi có gửi cho bạn một câu Kinh Thánh. Kinh Thánh nói thế này: người công bình đi, bước chân của người công bình đi, nó như ánh sáng ban mai vậy. Càng đi sẽ càng sáng chói cho đến giữa trưa.
Anh chị em, dù rằng Chúa kêu gọi bạn ở trong một lĩnh vực gì đi chăng nữa, hãy nhận lấy nó như là một sự kêu gọi phục vụ Đức Chúa Trời trong lĩnh vực đó. Chúng ta cần phục vụ Chúa trong lĩnh vực truyền thông. Chúng ta cần có những con người phục vụ Chúa trong lĩnh vực giải trí. Chúng ta cần những con người phục vụ Chúa trong lĩnh vực giáo dục. Chúng ta cần những con người phục vụ Chúa trong lĩnh vực kinh doanh. Chúng ta cần những con người phục vụ Chúa trong tất cả các lĩnh vực khác nhau của xã hội. Xã hội đang bị ảnh hưởng bởi 7 lĩnh vực khác nhau. Và chúng ta cần phục vụ Chúa trong tất cả các lĩnh vực đấy. Dù rằng bạn là ai đi chăng nữa, thì chúng ta cần phải dấy cái đức tin của chúng ta để trở thành những người phục vụ Chúa trong lĩnh vực đó. Anh chị em, nếu như chúng ta nhìn vào truyền thông giải trí ngày hôm nay, chúng ta nhìn cái sự sáng đang ở tại đó hay sự tối đang ở tại đó. Nếu như bạn nói, ở đó là sự tối lắm nên tôi không vào đâu. Không, ở đó có quá nhiều sự tối, cho nên chính vì thế Chúa cần kêu gọi những con người được có sự sáng của Chúa để bước vào các sự tối đấy. Này, sự tối tăm vây phủ đất, sự u ám bao bọc các dân. Song Đức Giê-hô-va dấy lên trên ngươi, sự sáng Ngài tỏ rạng trên ngươi. Chúng ta cần phải đáp ứng với Chúa để mà đem sự sáng vào trong cái lĩnh vực đấy. Bạn nhìn thấy trong môi trường kinh doanh xung quanh chúng ta, trong môi trường bán lẻ, trong môi trường bán buôn, trong môi trường sản xuất, chúng ta nhìn các môi trường xung quanh của tại Việt Nam, của tại đất nước của chúng ta, hoặc là các môi trường xung quanh chúng ta nhìn cái sự tối hay sự sáng đang ở trong đó. Bạn có thể ngồi nói, ôi, ở trong đấy nhiều sự tối lắm, tôi không dám vào đâu. Không, ở trong đó có quá nhiều sự tối. Đó chính xác là lý do tại sao cần có bạn để đem sự sáng vào người đó. Ở trong đó có quá nhiều sự tối. Sự tối tăm vây phủ đất, sự u ám bao bọc các dân. Song Đức Giê-hô-va dấy lên trên bạn, sự sáng Ngài tỏ rạng trên bạn. Để rồi các vua sẽ đến nơi sự chiếu sáng của bạn, các dân tộc sẽ đến nơi sự chiếu sáng của bạn. Chúng ta được kêu gọi để đem sự sáng vào nơi đó. Được kêu gọi để làm tốt. Nếu như là một giáo viên, được kêu gọi để trở thành một giáo viên giỏi, một giáo viên tốt, một chuyên gia, một người làm chuyên nghiệp, và là một người chiếu sự sáng của Chúa tại đây. Nếu như chúng ta được kêu gọi để làm kinh doanh, hãy kêu gọi làm kinh doanh là một người kinh doanh giỏi, một người kinh doanh tốt, một người tạo ra những sản phẩm thật là tốt, những dịch vụ thật là tốt, và để đem sự sáng của Chúa vào nơi đấy. Anh chị em, nhìn vào trong tất cả các lĩnh vực gia đình, lĩnh vực tôn giáo, lĩnh vực truyền thông giải trí, tất cả các lĩnh vực đấy cần có ai đó để đem sự sáng vào. Và điều quan trọng là đừng chờ đợi có một ai đó đem sự sáng vào, nhưng hãy là người đem sự sáng vào. Khi mà tôi đi đến những cái nơi mở hội thánh mới, tôi nhìn cái anh em khó khăn, nghèo khiếu. Tôi nhìn cái một lần kia thì tôi đi ra và có một ông mục sư người Hơ Mông. Ông ấy kéo tôi ra ngoài sau khi tôi dạy ở trong hội thánh xong. Ông ấy kéo tôi ra ngoài, ông ấy nói, Mục sư Cường, kia kìa, cái nhà kia kìa, là cái nhà buôn người đấy. Thì tôi bảo là, nhà buôn người à? Cái tại sao công an không bắt họ? Ông mục sư bảo là, không, công an không bắt họ. Bảo, tại sao công an không bắt họ? Bảo, tại vì dân làng này ấy, họ còn kéo nhau đến cái nhà này. Và tại sao kéo nhau đến cái nhà này? Thì ông mục sư ông nói với tôi cái này, Mục sư Cường, trong cả cái bản này ấy, có công ăn việc làm gì đâu. Chỉ cần có một người nói cái này, đi theo anh đi, anh dẫn em lên thành phố, anh tìm công việc làm cho em sẽ có thu nhập cao hơn. Đi theo anh đi, anh dẫn em sang Trung Quốc làm ăn, anh sẽ tìm cho em một công việc làm. Đi sang đấy, con gái thì vào các quán bar để làm, đúng có công việc làm thật, nhưng họ đánh đổi cả cuộc đời của họ để lấy công việc làm. Đi theo họ, con trai thì bị nhốt ở trong các thùng container để làm nô lệ cho các cái công trường xây dựng. Và dù rằng họ phải đánh đổi một cuộc đời, nhưng mà ít nhất họ có công ăn việc làm. Và tôi nghe những câu chuyện đấy làm cho tôi đau lòng vô cùng. Lý do tại sao làm cho tôi đau lòng? Bởi vì sao vậy? Bởi vì không có công ăn việc làm ở tại địa phương. Bởi vì không có công ăn việc làm tại địa phương, người ta phải trở thành nạn nhân của buôn người, người ta phải trở thành nạn nhân của cô dâu ngoại quốc, người ta phải trở thành nạn nhân, phải bán cái cuộc đời của mình để mong rằng có một cuộc sống tốt hơn, hy vọng rằng có một cuộc sống tốt hơn. Lý do tại sao anh chị em? Có những người có sự sáng chưa chịu dấy lên. Chúa
cần những con người có sự sáng để dấy lên, để đem công ăn việc làm vào trong quốc gia của mình, vào trong cộng đồng của mình, vào trong đất nước của mình. Dù rằng bạn nói bạn là gì đi chăng nữa, hãy cứ bắt đầu bước đi bước số 1, Chúa sẽ dẫn bạn bước số 2. Bạn có thể nói như anh Cường ơi, em không biết bắt đầu từ đâu. Bạn có biết không, cái xe ô tô ấy mà nó chạy ấy, mà kể cả nó có chạy sai đường đi chăng nữa ấy, thì nó vẫn có thể quay đầu lại được, đúng không? Nhưng mà cái xe ô tô mà nó đứng yên ấy, nó bảo là mình phải tìm cho mình một con đường đi cho thật đúng, mình phải đi cho thật chuẩn, mình phải tìm cho con đường đi của mình đúng thì mình mới nổ máy. Bạn có biết không, cái ô tô đấy không bao giờ đi được. Cũng giống như thế, công việc của Chúa làm cực kỳ tuyệt vời. Chúa bảo ai trung tín trong việc nhỏ sẽ được giao cho nhiều. Cho nên chính vì thế, dù rằng bạn là ai, bạn làm gì, bạn là một người kinh doanh, thậm chí là một người bán rau ở ngoài chợ, hãy trung tín làm bán rau như thể mình đang ở trong một sự kêu gọi của Chúa, đem sự sáng đến, đem rau sạch đến, đem rau tốt đến, đem sản phẩm tốt đến cho những người khác. Bạn sẽ thấy Chúa đem bạn đi những nơi rất xa. Anh chị em, hành động dấy lên và sáng lòe ra, đây là một hành động của đức tin. Trong bài học kế tiếp, tôi sẽ đề cập đến từng phần một của giao ước mà Chúa dành cho chúng ta ở trong Ê-sai đoạn 60. Khoan đã. Ê-sai đoạn 60 câu số 3. Tuyệt vời lắm. Ở trong này Chúa nói, các dân tộc sẽ đến nơi sự sáng ngươi, các vua sẽ đến nơi sự chói sáng ngươi. Tôi khả năng những gì mà tôi sẽ giải thích đây chưa chắc đã đúng, nhưng mà tôi cứ tạm giải thích như thế này. Cái lúc đầu tiên thì ai đến với mình? Lúc đầu tiên thì những người dân tộc đến với mình cũng được, đúng không? Mình cứ dấy lên, cứ sáng lòe ra đã. Cái lúc đầu tiên ít nhất là mình sáng cho người Hơ Mông, người Lào, người Campuchia, mình sáng cho người Cái Đen, người Cái Trắng, mình sáng cho người Dao. Lúc đầu tiên mình cứ sáng đi đã. Nếu như mình có thể làm được việc gì, mình cứ chiếu sáng cho những dân tộc, rồi cho đến người Kinh, cho đến người khác. Thì mình cứ chiếu sáng cho các dân tộc đi đã. Rồi sau đó sự sáng của mình sẽ sáng và các vua sẽ đến nơi sự chiếu sáng của mình. Anh chị em, hãy trung tín trong việc nhỏ, hãy chiếu sáng trong công việc của mình làm. Chúa sẽ giao cho chúng ta nhiều. Bài học kế tiếp chúng ta sẽ đề cập tới Ê-sai đoạn 60 từ câu 4 trở đi. Đây là một chương tuyệt vời vô cùng, cho nên tôi phải nói rất chậm bởi vì nó rất nhiều điều thú vị ở trong đó. Chúa ban phước cho anh chị em. Hẹn gặp lại anh chị em vào tuần sau.